Xin chào mọi người, hôm nay chúng ta cùng đến với phường Tân Kiểng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tại tôi đang ở ngã ba Trần Xuân Soạn, Lê Văn Lương, đường ven sông. Ngày 6 tháng 1 năm 1997, quận 7 chính thức được thành lập, có 10 phường. Và trong đó Tân Kiểng là một phường với diện tích là 97 ha, 11.846 người. Vị trí nằm ở phía Tây Bắc quận 7. Phía đông giáp với phường Tân Thuận Tây và phường Bình Thuận, ranh giới là đường Lâm Văn Bền. Phía tây giáp với phường Tân Hưng, ranh giới là đường Lê Văn Lương. Phía nam giáp với phường Tân Quy, ranh giới là đường 15, 17 và 37. Phía bắc giáp với quận 4, ranh giới là kênh Tẻ. Thống kê năm 2021 thì dân số của phường Tân Kiểng đã đạt 32.207 người. Từ đây, đi các quận trung tâm như quận 1, quận 3, quận 5 hay thành phố Thủ Đức thì hết khoảng tầm 10 đến 15 phút. Còn nếu như sang các quận lân cận như quận 4, quận 8, Nhà Bè, Bình Chánh thì hết khoảng tầm 5 đến 7 phút. Phường có 2 chợ truyền thống, đó là chợ Tân Kiểng 1 nằm ở ngã ba Lê Văn Lương, Trần Xuân Soạn. Chợ Tân Kiểng 2 thì nằm ở Lê Văn Lương, ngã ba Lê Văn Lương, đường số 15. Ngoài ra thì có các khu vực buôn bán đồ ăn, đồ uống, thực phẩm như hẻm 95 Lê Văn Lương, hẻm 30 Lâm Văn Bền, đường số 15, đường số 17 và đường số 37. Hiện tại chúng ta đang đi trên đường ven sông Trần Xuân Soạn. Ngay ở bên tay trái của chúng ta đó là công viên với chiều dài 3 km, quy mô là 9,7 ha. Hiện tại giá mặt tiền của đường Trần Xuân Soạn đoạn này nó rơi vào khoảng tầm 220 triệu một mét vuông đến 250 triệu một mét vuông. Nhưng nếu như khu công viên này được hoàn thiện và đưa vào hoạt động thì chắc chắn một điều, giá ở cái đoạn đường này sẽ không còn ở vị trí này nữa. Và đường điện thì đã được chôn âm. Tuy nhiên là sử dụng điện thì vẫn đang sử dụng điện nổi, tức là điện trên cột điện đấy ạ, đường dây trên cột điện đấy ạ. Chỉ đợi ngày chuyển đổi thôi. Phía trước chúng ta là ngã ba Lâm Văn Bền, Trần Xuân Soạn. Ở các video trước thì tôi đã có những cái video chi tiết nói về đường Trần Xuân Soạn, Lâm Văn Bền và Nguyễn Thị Thập. Tuy nhiên ở video này thì tôi sẽ nhắc lại một chút, đó là con đường Trần Xuân Soạn. Nó có chiều dài là 3,6 km, bắt đầu từ Huỳnh Tấn Phát, kết thúc ở cầu Rạch Ông đi sang quận 8. Và có chiều rộng là 16 m, tuy nhiên là quy hoạch của nó là 30 m. Còn con đường Lâm Văn Bền mà chúng ta đang đi ở đây có chiều dài là 1,5 km, bắt đầu từ đường Trần Xuân Soạn, kết thúc ở Nguyễn Thị Thập. Có chiều rộng là 16 m, tuy nhiên quy hoạch của nó là 20 m. Thế nên trên con đường này vẫn bị lộ giới, mỗi một nhà bị lộ giới một chút. Giá đất của đường Lâm Văn Bền thì nó rơi vào khoảng tầm 250 triệu một mét vuông. Còn các hẻm như hẻm 30, hẻm 60, hẻm 62 Lâm Văn Bền thì giá ở đây nó rơi vào tầm 120 đến 150 triệu một mét vuông nếu như là mặt tiền hẻm. Vâng, ở đây chúng ta có trường Nguyễn Hữu Thọ, trường cấp 2 nha. Ở phường Tân Kiểng có đầy đủ các cấp học, trừ trường mầm non đến trường tiểu học, như trường tiểu học Tân Quy cơ sở 1, trường Tân Quy cơ sở 2 nằm ở đường Phan Huy Thực, trường tiểu học Lương Thế Vinh nằm ở đường số 10, trường trung học cơ sở Nguyễn Hữu Thọ mà chúng ta vừa đi qua. Còn trường cấp 3 Lê Thánh Tôn thì nằm ở góc đường số 10 và đường số 17. Từ vị trí này mà chúng ta đi sang trường Đại học Marketing thì chỉ mất có khoảng tầm 700 m. Nhưng mà nếu mà đi xa hơn thì có các trường đại học như trường Tôn Đức Thắng, trường Cảnh sát Nhân dân, trường RMIT là trường quốc tế Việt Úc đấy ạ, thì mất khoảng 1 km. Hoặc là nếu là đi xa hơn một chút thì có trường Nguyễn Tất Thành, cách khoảng 2 km.
Bên tay trái là hồ Song Tân. Đây đang thuộc vào quy hoạch công viên Song Tân của phường Tân Kiểng với quy mô là hơn 9 hecta. Đến đoạn này thì bên tay trái của chúng ta đi là thuộc phường Bình Thuận. Rẽ phải vào đường số 37 thì bên tay trái của chúng ta tiếp tục đó là phường Tân Quy. Từ vị trí này mà chúng ta đi Phú Mỹ Hưng thì mất khoảng tầm 1 km, tức là đi khoảng 5 phút. Tương tự thì chúng ta đi các khu trung tâm thương mại như Lotte Mart, Vivo City hay Rexon Mall thì cũng mất khoảng 5 phút. Hoặc là đi các bệnh viện như bệnh viện Kim Tâm Đức, bệnh viện FV hay bệnh viện Đa khoa quận 7 thì cũng mất khoảng tầm 5 đến 10 phút. Trước mắt chúng ta đó là đường Mai Văn Vinh. Nếu rẽ trái chúng ta sẽ ra Nguyễn Thị Thập nha. Đến đây thì chúng ta rẽ trái đi vào đường số 17. Giá của đường số 17 hay đường số 15, đường số 37 thì nó tương đồng nhau, nó rơi vào khoảng tầm trên dưới 200 triệu. Vì đây là một con đường kinh doanh buôn bán rất sầm uất. Đoạn đường này thì buôn bán nước giải khát, các loại nước ngọt, trà sữa là nhiều, cùng các loại đồ ăn vặt. Vì ở đây là ngay cổng trường cấp 3 Lê Thánh Tôn. Vâng, đây là trường cấp 3 Lê Thánh Tôn. Trước mắt chúng ta là đường số 10. Rẽ trái chúng ta sẽ đi ra Nguyễn Thị Thập. Còn đây nếu như đi thẳng ấy thì chúng ta sẽ qua đường Bế Văn Cấn và ra Trần Xuân Soạn. Tuy nhiên chúng ta sẽ rẽ vào đường số 15 để tiếp tục một hành trình vòng quanh phường Tân Kiểng. Đường số 10 là đường thông trục và trên con đường đó thì rất ít bất động sản được bán vì giá nó rất là cao, nó rơi vào khoảng tầm 250-300 triệu một mét vuông. Đoạn đường từ đường số 8 về đến đường số 2, đây là đoạn đường mà buôn bán sầm uất nhất của đường số 15 này. Tại vì nó có cái chợ Tân Quy là một chợ truyền thống có thể nói là lớn nhất trong khu vực này. Mình quay video giờ này là khoảng tầm 2 giờ chiều, thế nên rất là vắng. Chứ nếu mà mình đi vào khoảng tầm 5-6 giờ thì chắc là tắc không thể đi nổi rồi. Đấy, trong kia đó là chợ Tân Quy nha. Nhìn căn nhà trước mặt thì chúng ta có thể biết được là chiều cao xây dựng ở trên con đường này. Đó là một hầm, một lửng, một trệt và 4 lầu sân thượng. Đường số 15 nó chia thành 2 đoạn. Thì cái nối tiếp hai cái đoạn 15 này thì chúng ta phải đi qua đường số 2 khoảng tầm 30 m gì đó. Tiếp tục rẽ phải vào là chúng ta đi đường số 15 đấy ạ. Chúng ta bắt đầu ra đường Lê Văn Lương. Nếu tiếp tục đi qua Lê Văn Lương thì bên kia đó là phường Tân Hưng. Chạy khoảng 200 m là chúng ta sang khu dân cư Him Lam rồi. Ngay bên tay phải của chúng ta là chợ Tân Kiểng 2 nha mọi người. Đường Lê Văn Lương dài 11 km, rộng 16 m. Nhưng theo quy hoạch thì nó là 30 m. Vậy nên hai bên đường này gia đình nào cũng bị lộ rơi hết. Giá đất trên đoạn đường Lê Văn Lương này nó rơi vào khoảng tầm 200 triệu, trên 200 triệu một mét vuông. Bên tay trái của chúng ta đó là đường Phan Huy Thực. Chúng ta đi khoảng tầm 200 m nữa là sẽ đến nhà thờ Mậu Tâm và chùa Tân Long.
Đến đây là gần như chúng ta đã chạy được một vòng xung quanh phường Tân Kiểng rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ rẽ vào một con hẻm. Con hẻm này hẻm ô tô thông. Đó là hẻm 95 Lê Văn Lương. Đấy, đầu hẻm thì nó bị bóp lại một chút như vậy. Tuy nhiên là xe 7 chỗ hoặc là xe tải nhỏ thì vẫn vào được nha mọi người, vẫn đi thông qua được. Hẻm Lê Văn Lương bắt đầu từ đường Lê Văn Lương và đi ra đường Bế Văn Cấn. Hẻm này được quy hoạch rộng là 14 mét. Thế nên là mỗi một nhà ở đây thì lộ giới trung bình rơi vào tầm 2 mét mỗi bên. Giá bất động sản mặt tiền hẻm Lê Văn Lương này rơi vào khoảng tầm trên dưới 100 triệu một mét. Như chúng ta nhìn thấy thì cái hẻm này buôn bán nhỏ khá là ổn. Như đoạn này thì ô tô có thể tránh nhau được đấy, xe quay đầu à. Trước mắt chúng ta là trường trung học cơ sở Trần Quốc Tuấn, là trường cấp 2 đấy ạ. Đoạn này thì rất rộng, xe 46 chỗ ngồi vào đây quay đầu được. Trước mắt chúng ta là đường Bế Văn Cấn, là đường nối từ Trần Xuân Soạn qua cầu nối với đường số 10. Bây giờ chúng ta sẽ đi sang hẻm 35 Bế Văn Cấn. Hẻm 35 Bế Văn Cấn này sẽ nối với hẻm 30 Lâm Văn Bền. Đây cũng là hẻm thông, xe hơi đi được. Trước mắt chúng ta là chung cư M1. Chung cư này là của Hoàng Trang Land, nằm ở hẻm 35 Bế Văn Cấn. Ngoài ra ở phường Tân Kiểng có 2 chung cư khác. Đó là chung cư Quốc Cường Gia Lai, nằm ở 421 Trần Xuân Soạn, và chung cư Phú Mỹ, nằm ở 60/68 Lâm Văn Bền. Và hiện tại ở ngay ngã ba Trần Xuân Soạn và Lê Văn Lương, ở ngay Ủy ban Nhân dân phường Tân Kiểng đấy ạ, có một dự án của Đất Xanh Group có tên là Luck Riverview. Đây là một dự án chung cư quy mô khoảng gần 1 hectare. Chúng ta đang đi trên hẻm 35 Bế Văn Cấn, nối liền sang hẻm 30 Lâm Văn Bền. Ở đây người dân người ta gọi đây là hẻm Mai Lan, với quy hoạch là 14 mét. Tuy nhiên là hiện tại chúng ta nhìn thấy chắc được khoảng tầm 3,5 mét, 4 mét. Hẻm này thì thực tế là xe hơi có thể đi được, nhưng chúng ta nhìn thấy người ta buôn bán quá trời đất. Nếu mà xe hơi mà vào đây không may mà tắc đường ấy, là người dân người ta chửi tơi bời. Giá mặt tiền hẻm ở đây thì nó cũng ngang bằng với hẻm 95 Lê Văn Lương, dao động trên dưới 100 triệu một mét. Đấy, như ngoài này thì chúng ta nhìn thấy xe tải vào đây nếu nhìn thì có thể thấy là xe hơi, xe 7 chỗ có thể tránh nhau được. Tuy nhiên phải lựa chỗ mà tránh. Trước mắt chúng ta là Lâm Văn Bền rồi. Thì bên tay phải của chúng ta đây là cái nhà hàng 5 sao Louis Center, nằm ở 38 Lâm Văn Bền. Nhà hàng này thì cung cấp các dịch vụ như là cưới hỏi, sinh nhật, họp mặt công ty. Nói chung thì đây là một nhà hàng rất là xịn sò ở trong khu vực này. Tiếp theo thì chúng ta khám phá một con hẻm, hẻm 62 Lâm Văn Bền, nằm ngay bên cạnh trường Nguyễn Hữu Thọ. Hẻm 62 và hẻm 60 thì khá là rộng. Nếu tính cả vỉa hè thì nó rơi vào khoảng tầm 12 đến 14 mét, nên nó được xem như là một đường số trong khu vực này.
Giá rơi vào tầm 130 triệu đến 150 triệu một mét vuông. Chúng ta nhìn thấy phía trước ạ, tòa nhà cao cao ạ, đấy là chung cư Mỹ Phú. Ai mà thích yên tĩnh thì cứ những cái hẻm này ở là rất là hợp lý. Vâng, và bây giờ chúng ta sẽ đến với điểm nhấn của phường Tân Kiểng. Đây là đường số 2. Chúng ta sẽ rẽ phải đi vào đường đôi của phường Tân Kiểng, đó là đường số 9 và đường số 7. Bên này là đường số 9, còn bên kia là đường số 7. Con đường này thì nó chỉ đẹp, gọi là đẹp nhất về đêm, nên là mình đi vào buổi tối để quay cho mọi người cùng xem. Người ta kê các ô để đánh cầu lông và đá cầu. Còn bên kia thì người ta sẽ đi bộ vào mỗi sáng sớm. Còn chiều tối thì con đường này trở nên nhộn nhịp hơn rất là nhiều, bởi vì hai bên đường người ta sẽ bán quán nước này, quán ăn vặt này và quán nhậu. Đấy, nhậu nhẹ nhẹ thôi. Đấy là người ta sẽ ban đêm người ta sẽ tụ tập về đây, và nhất là thanh niên. Hiện tại đường đôi này như là một công viên chung của người dân khu vực, kể cả phường Tân Kiểng cũng như phường Tân Quy, người ta đều dồn về đây đi bộ vào buổi tối hoặc sáng sớm. Ở đây có cái quán hải sản 35 37 này rất là ngon. Mình cũng đã từng ăn 2-3 lần gì đó. Phía trước là đường số 10 rồi. Còn bên tay phải, ở đây là người ta đang xây dựng một công trình, hình như là căn hộ dịch vụ. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với con đường mang tên Phan Huy Thực, dài 650m và rộng 14m. Con đường này thì so với cái đường số thì nó VIP hơn một chút, vì nó là đường chữ. Nó có những cái điểm nhấn, đó là 2 trường tiểu học, cơ sở 1 và cơ sở 2 Tân Quy, cùng một cái chùa có tên là chùa Tân Long và nhà thờ Mậu Tâm. Video đến đây cũng khá là dài rồi, thế nên mình sẽ tóm tắt giá bất động sản ở khu vực phường Tân Kiểng. Giá ở đường Lê Văn Lương và Trần Nhân Soạn nó có một cái khung giá tương đối là giống nhau, nó rơi vào khoảng tầm trên dưới 200 triệu một mét vuông. Đường Lâm Văn Bền 250 triệu một mét vuông. Đường số thì giá nó rơi vào khoảng tầm 130 đến 150 triệu một mét vuông. Nhưng có các đường số giá cao lên, đó là đường số 15, 17, 37 thì nó rơi vào khoảng tầm 200 triệu một mét vuông. Đặc biệt là đường số 10 thì đường này là đường thông trục từ Trần Nhân Soạn ra Nguyễn Thị Thập, thế nên giá của nó rất là cao. Nó rơi vào khoảng trên dưới 300 triệu một mét vuông. Còn đối với các nhà mặt tiền hẻm như là hẻm 95 Lê Văn Lương, 30 Lê Văn Bền thì những cái nhà mà mặt tiền hẻm này thì nó rơi vào khoảng tầm trên dưới 100 triệu một mét vuông. Còn các hẻm đi sâu vào nữa thì giá nó rơi vào tầm 70-90 triệu tùy đoạn. Còn giống như các hẻm 60, 62 thì đây gần như là ngang giá với các đường số rồi, rơi vào khoảng tầm trên dưới 130 triệu, 150 triệu một mét vuông. Ở cuối đoạn đường này có một quán cá koi, cà phê cá koi mới mở, rất là đẹp, nằm ở đường số 10. Vâng, và giống như các video trước thì mình làm video với mục đích là chia sẻ thông tin. Rất mong được nhận được ý kiến đóng góp và sự phản hồi từ mọi người. Rất là cảm ơn mọi người đã xem video. Xin cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại.